Xin chào quý vị và các bạn. Huế đẹp, thơ mộng và là thành phố có nhiều trầm tích văn hóa lịch sử để có thể tìm hiểu và khám phá. Điều đó ai cũng công nhận. Và thật tuyệt vời khi nhiều người bạn nước ngoài không chỉ chọn Huế để là nơi sinh sống và làm việc lâu dài, mà còn mong muốn giới thiệu những vẻ đẹp, độc đáo của Huế đến với mọi người. Fabio Cappiello, người đàn ông nước Ý, là một trong số đó. Và đây cũng chính là nhân vật của kỹ sư chân dung Huế Đức và người ngày hôm nay. Xin chào quý vị các bạn. Tôi là Fabio, tôi là người Ý. Tôi sống ở Việt Nam lâu lắm rồi. Tôi sống ở Huế. Huế ở Việt Nam là quê của tôi. Vì tôi sống ở đây rất vui. Huế là thành phố rất là yên bình và hạnh phúc. Và có nhiều văn hóa. Và là món Huế rất là ngon. Tôi ở đây rất vui. Cảm ơn nhiều. Sinh ra ở Napoli, nước Ý, một trong những thành phố cảng biển xinh đẹp và lãng mạn nhất của châu Âu. Từ thời trung học, anh Fabio Cappiello đã hứng thú với những nền văn minh Đông Nam Á. Và anh đã lấy bằng thạc sĩ về khoa học chính trị với luận án về hệ thống pháp luật Việt Nam. Năm 2008, Fabio bắt đầu dạy tiếng Ý ở Đại học Hà Nội, rồi hợp tác làm việc cho một vài dự án tài chính. Fabio biết đến Huế gần 10 năm và đã quyết định sống hẳn ở Huế 3 năm nay, vì thành phố này là nơi anh có thể gần gũi với thiên nhiên và có dịp tìm hiểu những truyền thống văn hóa, lịch sử lâu đời. Những trải nghiệm với Huế và tình cảm yêu thương của Fabio đang lớn dần. Good morning, Fabio. Good morning, hello. Thank you for joining us. My pleasure. Con così. Which thing do you like best while living in this city? Huế is a small city, it's a peaceful city, so it will help me to connect better with myself, understanding better Vietnam, because it's still old and keeping the traditions. And also I have a best wish to introduce Huế all around the world, especially for people from my country, from Italy, because I also consider Huế my quê, my countryside in Vietnam. So Huế là quê của tôi. Living in Huế for many years, what do you want? For me, living in Huế is like give me the possibility to understand deeper the Vietnamese culture, the Vietnamese spirituality, and have the capacity to be more in contact with the local people. Because in the big cities, the rhythm of life is very stressful and very fast. Everything is fast. In Huế, I have the possibility to slow down and to understand better the people and the culture. Vâng, có thể thấy Huế là thành phố khiến người đàn ông nước Ý muốn gắn bó dài lâu và muốn đóng góp công sức để quảng bá. Chính niềm đam mê mảng du lịch, trách nhiệm và cộng đồng đã đưa Fabio đến Huế vào năm 2012. Trong 5 năm qua, Fabio và các cộng sự đã cùng nhau xây dựng và phát triển các tour du lịch giới thiệu văn hóa, những giá trị tinh thần để những du khách đến Huế sẽ yêu quý cố đô Huế và có những trải nghiệm khó quên về thành phố xinh đẹp này. Huế vốn xưa cũ, nhưng ẩn sâu là những điều mới mẻ, bất ngờ và vô cùng thú vị khi khám phá. Khi làm việc với Fabio thì mình có thể cảm nhận được rằng là điều đầu tiên đó là Fabio có một niềm yêu mến và tình yêu dành cho Huế rất là nhiều. Đó cũng là lý do mà Fabio muốn phát triển những dự án của mình liên quan tới du lịch
bền vững, du lịch có trách nhiệm tại Huế. Và đồng thời khi làm việc thì có thể thấy được rằng là Fabio là một người rất là năng động và có sự sáng tạo, và đặc biệt là luôn dành những cơ hội để cho các bạn trẻ như mình học hỏi và tiếp thu những điều mới. Bên cạnh những thời gian làm việc cùng Fabio trong dự án thì mình còn có những cơ hội để giao lưu trong những cái hoạt động hàng ngày. Rất là tuyệt vời khi mình có cơ hội được quen một người bạn Ý mà vừa là đồng nghiệp mà vừa có thể là một người bạn của mình để mình học hỏi rất là nhiều. Làng viên cổ tích của tiến sĩ Thái Kim Lang. Không gian đặc sắc của ngôi nhà vườn nổi tiếng xứ Huế khiến Fabio vô cùng ấn tượng khi thực hiện tour giới thiệu với bạn bè. Người phụ nữ Huế gốc Đức này đã truyền cho anh nhiều năng lượng làm việc, cũng như tình yêu dành cho Huế. Fabio đã trở thành một người bạn của chủ nhân ngôi nhà. Fabio tôi thấy là một người rất là thiện cảm, là tại vì được biết là anh cũng là một đệ tử của thiền sư Nhất Hạnh, và cái dáng điệu của anh cũng như vẻ mặt của anh toát ra một nét thiện cảm của một người Tây phương nhưng mà đang còn ở trên đường tìm hiểu Á Đông và nhất là Việt Nam. Khi mà cái bảo tàng sắp sửa thành lập thì anh đã đề nghị làm một cái tour du lịch của một nhóm du khách Âu Châu, không phải là chỉ Ý mà thôi. Thì anh đã dẫn 20 vị khách đến đây để tham quan cái bảo tàng này và thưởng thức món Huế cũng như là thưởng thức âm nhạc. Thành thử từ đó thì Fabio đã bắt đầu lên những cái chương trình. Những cái chương trình này tôi nghĩ là cần phải hỗ trợ và khuyến khích thêm. Thế giới sẽ biết đến Huế nhiều hơn và mạnh mẽ hơn, ở trong một cái tầng cao hơn về nghệ thuật, nếp sống văn minh của một cái xứ rất là tiêu biểu cho Việt Nam. Hiện tại, anh Fabio đang thu thập dữ liệu, thông tin để hoàn thành cuốn sách về văn hóa, du lịch Huế sẽ xuất bản trong thời gian tới. Could you tell us the reason why you chose Huế to organize the tour? Because Huế at the same time is a land of spirituality and land of culture combined together. So for my tour is the perfect location to organize the kind of tour I organize. So we normally with our tour we spend quite a lot of time in Huế, like at least 4 nights, from 4 to 6 nights. And we try to get in touch with the spirituality and the culture and the local touch. 5 years in Huế, what tour have you developed? At the beginning we do like a classic tour, and then when I discovered more Huế, I found that Huế is perfect to do much more, much longer tours. So as I said, we develop a lot of mindfulness tour, spiritual tour, also tour based on the food, because food is very, very important Huế. Also local touch, like sing song from Huế, the special art from song Huế, and also tours about the Nguyen dynasty. This is also the reason why we are in this location, which is connected with the Nguyen dynasty, and we do a special focus tour on Nguyen dynasty as well. We do also ecotourism in Huế, because Huế is a very green city. So normally we do organize a tour with bike, and we go around the little village around Huế, meet the local people, sleeping in homestay, cook and eat food with local families. So what are the current projects of your team? Yes, okay, now that I'm fixed and based here in Huế with the local travel expert, with local tour guides, we are intend to develop a more deeper tour in Huế. The new project is about not just Huế city, but extend the tours and the visit also in the surrounding areas. So we have a combination of more tours
For example, another interesting tool that we develop is on the Laguna, the Tamzang Lagoon. We get in touch with the local people, with the fisher of the place, and we also learn about the ecosystem. The new project, we also would like to write an extensive guidebook on Hue. Can you say something about the travel book your group is working on? As I say, it will be a group where there are different authors combined together. It's a book that will be written for many people, not just me or someone else. Anyone for each part, for his own part, we will make the report about a different subject. So it will be a book about history, of course, but a lot of culture, local culture, spirituality as well, tradition, art, tradition at the same time. We have a special section on food, and also with the local habits. So we will interview a lot of local people with different level in the society, from high level from the society, artists. We interview like farmer, we interview simple people, businessmen, so to have a different understanding of the different corner of Hue, and people can understand and learn more about Hue. Thank you for your interesting sharing. Vâng, ở Huế không chỉ có công việc mà còn là nơi cho Fabio những giây phút sống chậm để anh có lý do để lưu lại thành phố này lâu hơn. Và ngay bây giờ, nhạc Kiên sẽ cùng với quý vị ghé qua một nơi mà Fabio rất yêu thích khi sống ở Huế. Chùa Từ Hiếu một ngày chớm đông. Là một ngôi chùa cổ kính mang đậm nét kiến trúc xưa cũ của cố đô Huế, một địa điểm du lịch tâm linh nổi tiếng với khung cảnh đẹp, yên bình mà du khách không muốn bỏ lỡ. Đây là nơi thiền sư Thích Nhất Hạnh bắt đầu xuất gia tu học vào năm 1942 và cũng là nơi Ngài đã quay về sống những năm cuối đời cho đến khi viên tịch. Từng có thời gian tu tập ở làng Mai, Thái Lan, rồi có duyên gặp gỡ với vị thiền sư đáng kính Thích Nhất Hạnh ở Pháp. Ngôi chùa này trở thành không gian ý nghĩa nhất với Fabio khi sống ở Huế. Quyết tâm sống ở Huế lâu dài của anh cũng trở nên mạnh liệt hơn. What lessons from Zen master Thích Nhất Hạnh impressed you? There are many lessons that inspire me, but the most important lesson is his life, the way he lived, and is the main teaching for me. But of course, he also teach a lot of, we can say, small things compared to his life. But his life was a very big gift, his presence in our life, in our world. So thanks to Thai, I learned how to manage my emotion, to make my life more happy, more peaceful, and more calm. From Thai, I also learned a lot about the importance of Mother Earth, and the strictly connection between human beings and nature. So I went to France in 2014. I had the chance to talk directly with Thai. It was, of course, unforgettable memories. I was very emotional. Thai make me, his energy, it make me very calm and very stable. And from them, I have been always following Thai, his teaching, the Sangha, all around the world. It's transformed and changed my life deeply. And this is maybe the main reason why I am here in Hue, because this is the homeland of Thai. What does Buddhism and meditation bring to you? And how do you feel when meditation in Thiệu Pagoda? We are not familiar with meditation and mindfulness in our traditions. So it's something's very new, very fresh in our cultures. So with meditation and with mindfulness, I can be more firm, stable, to understand more about my life, about myself. And of course, this is a special place for me because this is the pagoda where my master was ordinated to become a monk. And so when I came here, I feel a very strong connection with him. So for me, it's like a place to support me to reach the good mindfulness energy when I do meditation here. What other cultural venue of Hue do you like? I think there are
maybe three main things that I really like and love from Huế. One, as we say, is connect to the Thai, which is the spirituality of the place. Not just because there is thiệu pagoda, but it's the spiritual land of Vietnam. So when I came here the first time, I see such a lot of pagodas. Normally in Saigon, where I used to live, is a lot of business center. Anyway, we have a lot of pagodas. So for a Buddhist man like me, it's something very attractive. And then Huế is also very cultural cities. It's one of the most attractive place in Vietnam about the cultures. It's very old, very sophisticated cultures by UNESCO. Culture is something very inspired to me because I also belong to a country, Italy. It's a very long civilization with a lot of culture. A culture is very important in our life. And then another thing that I really like in a way is that the city and the countryside are very close. And plus the food. The food is very amazing, you know. Yeah. Living in here for many years, do you think it is your right choice and why? I think so far I made the right choice because in the present moment I feel happy, and in a way I feel like a sense of safety and peacefulness. So I need a quiet and peaceful environment, and I think Huế is the best in Vietnam for this. Still keeping like energy from culture, from activities, international city because we have many visitors, but in the same time it's also calm and peaceful. So I'm very happy with this choice. Thank you for your sharing. Quý vị và các bạn thân mến, dù rất bận rộn với công việc, nhưng Fabio vẫn dành nhiều thời gian để có thể thực hiện được đam mê của mình và tìm hiểu về lối sống của người dân địa phương. Ở Huế, anh chọn sống trong ngôi nhà La Vinh, nơi luôn tĩnh lặng với những sắc hoa giấy nghệ thuật xinh đẹp. Trong ngôi nhà này, anh đã thực sự có những giây phút thư thái hiếm có giữa nhịp sống sôi động. Uống một tách trà ngon, đọc một cuốn sách yêu thích là thói quen mỗi ngày của người đàn ông nước Ý này. Ở đây, anh cũng có thêm những người bạn mới với nhiều câu chuyện thú vị. Fabio thì ở trọ tại nhà La Vinh thì hiện đến nay cũng được gần 1 tháng rồi. Anh rất là am hiểu về văn hóa Việt Nam và đặc biệt là văn hóa Huế. Là một con người có một cái đời sống rất là tĩnh lặng và dễ thương. Nhiều lúc là anh còn trêu đùa tụi tôi bằng những cái câu nói mà rất là Huế và đáng yêu nữa. Người ở châu Âu thì thường họ sẽ rất là sôi động và năng động, họ thích đi tìm khám phá những cái nơi mà nó rộn ràng và sôi động một chút xíu. Nhưng riêng đối với Fabio thì anh lại hay đi chùa này, anh lại ngồi thiền và có một cái cuộc sống rất là bình dị, và điều đó làm cho tôi cảm thấy rất là vui và rất là hạnh phúc khi mà được đón anh ở tại căn nhà này. Đi chợ địa phương là một sở thích đặc biệt của Fabio khi ở Huế. Anh thích chào hỏi những tiểu thương ở chợ và hòa mình cùng nhịp sống chậm rãi nơi đây. Những buổi sáng nhẹ nhàng như vậy đã trở thành một điều gì đó vô cùng gần gũi và đáng yêu trong những ngày tháng Fabio sống ở Huế. Những tour ẩm thực của anh cũng được hình thành từ đây. Cuộc sống bận rộn của Fabio nhờ vậy mà phần nào trở nên thoải mái và dễ chịu hơn. Và đây cũng là một trong những lý do khiến anh ngày càng yêu Huế. Going to the local market, what do you think from the rhythm of life here? The local market in a way are very interesting for me because at the same time you can feel the vibes, the energy of the place, which is typical from all the market in Vietnam. But in the same time, it's also peaceful, it's also calm. So this, for me, represent very well the soul and the spirit of Huế. Street sellers are very nice and very, very smiling. It's very nice for me to see they work very hard. So they wake up very early in the morning, maybe they're coming from the countryside, and just to earn not a lot of money, you know, but it just take a little to make them smile.
And this is very, very nice for me. So when I go to a market, I not just buy food, I also buy smiles and energy, and that's have no price. I'm very curious about what Huế dish you having introduced in your food tour. When we do spiritual tour, mainly we eat vegetarian. And Huế is perfect because in Huế there are a lot of vegetarian dishes. For example, I was very surprised the first time I see bumbo chai. So normally Huế is very well known for bumbo Huế. For the other tours, we introduce a lot the classical tour food from Huế. They are amazing, like bánh canh, bánh lọc, bánh năm. For people who also like, we have also a lot of fish, like a lot of river fish, and yeah, these are the classic dishes we introduce in our tours. Yeah. As a tour organizer, have traveling in many places, what do you think Huế tourism needs to do to attract more tourists? From my point of view, as Huế is very typical, it's a very special city, have a very special identity, which is not so common to find in Vietnam, should focus more about the local identity. So make like branding more the spirit of Huế as a unique spirit in Vietnam, and promote Huế like a different Vietnam in some way, because the characteristics of Huế are very unique. So stress the marketing, the work on the unicity of Huế. And of course, make more infrastructure, develop more human resource. Thank you for your interesting sharing today. Yeah, thank you to you. I really appreciate this time together. And I will like to say cảm ơn rất nhiều và Huế và người Huế. Arrivederci e a presto. Benvenuti ad Huế. Có thể thấy Fabio Cappiello đã dành phần lớn trái tim của mình cho Huế. Và đối với anh, Huế chính là quê hương thứ hai của mình, là tình yêu lớn của cuộc đời với những gì gần gũi thân thương. Xin cảm ơn Fabio vì anh đã dành công sức và thời gian để giới thiệu du lịch và văn hóa Huế đến với bạn bè khắp nơi. Những số tiếp theo của Huế Đất và Người sẽ tiếp tục giới thiệu những con người, những nhân vật đặc biệt khác. Còn bây giờ, Nhã Kỳ xin chào tạm biệt quý vị và các bạn.